Nếu ai đi du lịch nước ngoài thì chú ý nha. Sân bay thường thì sẽ có hai ga đấy, là một là ga domestic là ga quốc nội, ga international là ga quốc tế. Thường ở mình sẽ được ký hiệu là ga T1, T2. Thường là T1 là ga quốc nội, T2 là ga quốc tế nhá. Thì khi mình đi nước ngoài thì chắc chắn là mình sẽ phải chọn đi ga quốc tế rồi. Nhiều khi vé của mình có thể sẽ in nhầm thành là ga T1, nhưng mình nhớ là mình đi nước ngoài thì sẽ là ga quốc tế, sẽ là ga T2. Nên nếu có ghi nhầm trong vé thì cũng tự tìm đường nha. Lần trước mình đã có kinh nghiệm một lần là trên vé của mình thì mình là đi nước ngoài, thế nhưng mà lại là trên vé ghi ga T1. Và mình đi đến ga T1, lúc đó hồi đó mình cũng chưa biết gì, mình đi ga T1, hỏi là tại sao mình đi nước ngoài mà cứ trong vé của mình điền ga T1. Nhân viên ở trong ga T1 cũng cứ nghĩ là mình sẽ đi ga T1 và cứ bảo mình là đi tìm cổng, đi tìm lòi mắt ra mà không tìm thấy. Đến lúc mình quyết tâm là mình hỏi đi hỏi lại thêm 2 lần nữa, rồi mình mới có một người nhân viên họ mới nói cho mình là chị đi quốc tế thì chị phải đi ra quốc tế, chứ vé của chị ghi nhầm. Đó, lúc đó thì mình mới phải tá hỏa lên, mình đi chạy sang ga quốc tế. Nên mọi người lưu ý nha, đi ra nước ngoài mình sẽ đi ga quốc tế, đi trong nước mình sẽ đi ga quốc nội. T1 và T2 là khác nhau nha. Họ vừa dừng mình và kiểm tra hộ chiếu của hai vợ chồng mình, kiểm tra cả giấy phép lái xe của ông lái xe này nữa. Mình đã có mặt ở cái sân bay. Xin chào Sasha. Mình có mặt ở đây vào lúc chuyến bay của mình lúc 10 giờ 45. Vậy là mình vẫn còn dư dả thời gian chán. Thế nhưng mà hôm nay là mình may mắn đấy, bởi vì không tắc đường, cũng không có nhiều xe cộ. Chứ bình thường nhiều xe lắm, đông, mình còn kẹt ở ngoài đường còn không ra được đường cao tốc cơ. May mắn hôm nay là đường thông thoáng và đi lại dễ dàng. Trước khi vào thì người ta sẽ kiểm tra. Trước khi vào thì họ sẽ kiểm tra hành lý. Nếu mà bạn sẽ chạy qua cái máy này. Sau khi lấy hành lý xong thì mình sẽ đi ra departure. Hôm nay mình không mang hành lý nhiều, chỉ có mỗi hành lý xách tay thôi. Chuẩn bị về Việt Nam. Bye bye. Dọc cửa departure, cửa xuất phát của mình ấy, thì người ta hay lắp đặt những cái màn hình TV như thế này để chỉ cho bạn biết là chuyến bay nào chuẩn bị xuất phát và thông tin về các chuyến bay ấy. Thì những ai mà đi lần đầu thì ở đâu cũng thế, ở sân bay nào cũng thế, thì nhớ quan sát nha. Sân bay Nội Bài hay là sân bay Tân Sơn Nhất mình ấy thì cũng hay có những cái các quầy bán ở trong này, giá đắt hơn 1,5 cho đến 2 lần so với ở ngoài. Nhưng mà những người du khách ấy thường những người mà người ta quên mua đồ lưu niệm ấy thì người ta sẽ mua ở trong này. Nhưng mà mình khuyên là thôi đừng mua, trong này là với bên ngoài cũng không khác gì nhau mấy đâu. Thì nếu mà mua ở bên ngoài thì sẽ rẻ hơn rất nhiều. Đi vào trong này người ta sẽ có một quầy kiểm tra lần 2 nữa. Thì bây giờ họ sẽ kiểm tra kỹ hơn. Họ yêu cầu xuất trình cả vé nữa. Ở ngoài kia thì họ sẽ kiểm tra chung thôi. Còn bên trong này thì mình sẽ phải cho họ xem thông tin là mình có chuyến bay ngày hôm nay hay không, thì mình mới được vào trong. Họ kiểm tra vé xong, kiểm tra máy quét đồ đạc xong, rồi vào đây bắt đầu đi tìm quầy của mình và nhìn xem hôm nay nó đông như thế nào. Ôi mẹ ơi, toàn người châu Á thôi, hình như là Trung Quốc hết rồi. Phía ngoài thì im ắng, nhưng bên trong này chắc là khách đoàn Trung Quốc. Có thêm rất nhiều màn hình. Hôm nay mình đi Air Asia. Giá vé của hãng này bây giờ hôm nay đang là thấp nhất. Đi vào
rồi thì mình sẽ tìm trên cái vé của mình nhá. Vé của mình thì khi mà mình mua vé thì là sẽ có vé điện tử người ta in ra, hoặc là họ gửi vào trong email của mình. Nếu mà vé điện tử ấy thì mình nhớ là mang cái email, mang cái là thư đấy của mình. Nó xem kỹ xem là giờ xuất phát này, cửa số mấy, rồi tên chuyến bay, số hiệu chuyến bay, số ký hiệu chuyến bay ấy. Thì khi có số ký hiệu chuyến bay rồi thì mình vào đây mình sẽ tìm được là cái cửa nào mình làm thủ tục. Nhớ nha, những ai mà đi lần đầu thì nhớ là phải xem kỹ cái vé đó để xem số hiệu chuyến bay này. Có một số cái đại lý vé máy bay mà họ không in đầy đủ thông tin cho mình ấy, thì mình vẫn phải có đầy đủ các thông tin là số hiệu chuyến bay. Họ sẽ không cho mình biết cái thông tin về cửa nào để làm thủ tục. Thì khi đến vào trong sân bay ấy, thì mình nhớ là kiểm tra các màn hình TV mà thể hiện là departure hoặc là xuất phát, các chuyến chuẩn bị xuất phát ấy, thì sẽ có các số hiệu chuyến bay lần lượt theo giờ. Và mọi người nhớ là tìm xem chuyến bay của mình sẽ làm thủ tục ở quầy nào nhé. Nếu mà mình có bị trễ chuyến bay ấy, mình đến đây thì mình cũng không nên là cứ đứng im mà đợi đến lượt mình nhá. Thì lúc đó mình trễ rồi thì mình chạy lên mình nhờ người ta là cho mình làm thủ tục trước. Nếu mà chuyến bay của mình sắp đến giờ bay rồi thì họ sẽ ưu ái cho mình thôi, sẽ làm cho mình trước để mình đi trước. Mọi người nhìn nhá, ví dụ như của bà trước mặt mình này, thì bà ấy có một cái vé mà bà in ra giấy rồi. Bà in ra giấy ra thì lúc làm thủ tục thì bà chỉ cần đưa cái giấy ra, mình sẽ không cần phải mở điện thoại ra hoặc là mở email ra nữa. Thì những người mà mới đến lần đầu thì tốt nhất là nên cứ in ra để tại vì in ra thì mình cứ cầm sát trong tay thì mình cũng xem được luôn, cũng không cứ phải là cứ mở điện thoại ra xong lại tắt đi, mở điện thoại ra có lúc vào trong sân bay đó mình lại rối lên hoặc điện thoại hết pin sao không mở ra được, thế thôi cứ in ra cho chắc. In ra rồi lúc mà đến quầy thủ tục này thì nhân viên thủ tục họ sẽ yêu cầu bạn là mình nộp cho họ cái hộ chiếu và cái thông tin về vé của mình. Cái thông tin vé này thì mình khi mà mua vé thì đại lý người ta sẽ gửi thông báo thông tin về chuyến bay của bạn. Thì cái thông tin chuyến bay với lại có tên trùng với tên trên hộ chiếu của mình nha. Thì họ sẽ kiểm tra, nếu mà trùng khớp thì họ sẽ cho bạn đi, họ sẽ cấp cho bạn vé máy bay. Vé này in ra ấy thì nếu như mà bạn đi trong nước ấy, thì là họ sẽ in bằng tiếng Việt, nhưng nếu mà bạn đi nước ngoài ấy, thì người ta sẽ in bằng tiếng Anh. Thì những ai mà không biết tiếng Anh thì chú ý nhá, mình sẽ hướng dẫn cụ thể. Khi mọi người ra sân bay này, sân bay quốc tế mọi người sẽ không có tiếng Việt đâu. Thì mọi người nhớ nhá, ví dụ như cái dòng đầu tiên, cái chữ time ở dưới sẽ là thời gian. Thì mọi người nhìn rất dễ nhận ra đấy là thời gian chuyến bay. Cái dòng thứ hai là chữ fly ấy, fly. Thì cái đấy là cái mã chuyến bay, cái số hiệu chuyến bay. Thì bạn có thể tự đoán ra được, bởi vì trên vé của mình họ sẽ in là số chuyến bay của mình, số chuyến bay của mình là số mấy. Ví dụ như là NH178 ấy kìa, UL2178 đấy, đấy là số hiệu chuyến bay. Còn cái thông tin thứ hai sẽ thông tin tiếp theo ở cột destination via đấy, thì cái thông tin đó là nơi mà mình sẽ đặt chuyến bay đến. Nhưng mà chuyến bay đến này thì là họ chỉ có đến cái chặng gần nhất của mình thôi. Ví dụ như mà mình đi chuyển chặng nhá, mình đi từ Sri Lanka này đi về Việt Nam, nhưng mà mình không có chuyến đi thẳng về Việt Nam mà mình phải chuyển chặng ở Kuala Lumpur, thì mình sẽ phải tìm cái điểm đến là cái Kuala Lumpur. Ví dụ như cái chuyến bay của mình này thì vẫn chưa đến chuyến bay của mình, thì cái thông tin này khi mà đến sân bay nhá, thì những người nào mà đang không biết tiếng Việt ý, không biết tiếng Anh ấy, lần đầu đi ấy, thì nhớ là kiểm tra xem là cái số hiệu chuyến bay đấy là ở chỗ nào. Xong là ví dụ như là mình ở thời gian bao nhiêu, ví dụ như là 10 giờ
22 giờ 10 đấy, thì có cái chuyến Dubai này là đi đâu này, số hiệu như này có phải giống như là trên vé của mình không. Xong là bên cạnh người ta sẽ có cái cột là counter hay là gate, thì họ sẽ chỉ cho mình là phải đến cái chỗ quầy nào để làm thủ tục. Ví dụ như đây này, đây nhá, thì là những cái chuyến Kuala Lumpur của mình này, lúc 22 giờ 55 AK046 đấy, thì mình nhìn thấy chữ là Kuala Lumpur là cái điểm chuyển chặng của mình, thì cái quầy của họ hiện lên là counter là 30 34, tức là từ cái cổng nào mà làm thủ tục cho mình ấy là sẽ là từ quầy 30 cho đến quầy 34, bạn đến quầy nào trong số từ 30, 31, 32 là đây nhá. Khi vào quầy check in này, vào quầy thủ tục này, thì mình sẽ đưa cho họ cái vé mình đã in ra, hoặc là nếu mà mọi người có thể chụp màn hình điện thoại ấy, hay là có email ở trong điện thoại thì có thể mở điện thoại ra. Thì khi mà đến kiểm tra như thế thì mình sẽ đặt hành lý của mình trên cái bàn cân này. Cái này nó là cái bàn cân đấy, họ có thể cân được hành lý của mình. Nhìn thì lúc đầu mình sẽ không nhận ra đây là cái cân đâu. Thì một người được mang hành lý là tối đa như mình biết hình như là được 2 kiện thì phải. Thì một cái kiện này khối lượng trọng lượng tối đa sẽ không được quá 30 cân. Nếu mà quá 30 cân là họ sẽ yêu cầu bạn nhận bớt rồi đấy. Nên là nếu mà có ai mà đóng hàng ấy thì nhớ là đóng chỉ khoảng 30 cân đổ lại thôi nhá. Với lại tùy vào vé của bạn nữa, là bạn mua vé có hành lý hay không hành lý, thì bạn được mang hành lý bao nhiêu cân thì bạn sẽ chỉ đóng từng đấy thôi. Có những cái hãng máy bay thì họ còn không có hành lý. Khi mà mua vé thì nhớ là hỏi kỹ nha, được bao nhiêu cân hành lý. Như vợ chồng mình hôm nay thì vợ chồng mình không mang hành lý, chỉ có hành lý xách tay thôi. Hành lý xách tay thì là hãng nào cũng như hãng nào, là mọi người được 7 cân hành lý xách tay, được 7 cân hành lý xách tay. Như mình biết hình như là tất cả các hãng đều được mang hành lý xách tay là 7 cân. Vợ chồng mình hôm nay chỉ mang hành lý xách tay thôi, không có mang hành lý ký gửi. Hành lý ký gửi thì bạn sẽ cho vào bàn cân đây để cân. Rồi mình vào làm thủ tục đã nhé. Đây bàn cân này. Bàn cân sẽ hiện ra số kg. Số kg bạn có. Bạn đừng sợ nha, những nhân viên ở bên này họ làm trách nhiệm của họ, không có như ở Việt Nam mình đâu. Ở Việt Nam mình là khá hạch sách, nhưng mà như mình thấy ở bên nước ngoài người ta sẽ khá là điềm đạm, khá là từ tốn. Người ta chỉ cần hiểu hỏi thông tin của bạn thôi, còn không có hạch sách tiền của bạn mấy đâu. Bất tiện cho một số người là không biết tiếng Anh ấy, có một số những câu hỏi người ta muốn hỏi mình mà mình không trả lời được. Thật ra thì cũng không sao đâu. Ví dụ như nhá, hầu như cái khách Trung Quốc, bạn có nhìn thấy khách Trung Quốc bên này không? Cái gia đình có đứa trẻ này, nhưng mình biết họ không biết tiếng Anh, không biết tiếng Anh, và họ cứ đưa giấy tờ đầy đủ thôi, thì người nhân viên ở quầy họ tự làm. Họ cũng biết là người này không biết tiếng Anh nên họ cũng không có cố hỏi nhiều. Bạn cứ yên tâm. Rồi mình đã nhận được vé của mình. Đây vé của mình đây. Mình có 2 vé. Vì mình đi chuyển chặng nên người ta sẽ cho mình 2 vé. Một vé là đến cái điểm chuyển chặng của mình, sau đó là một vé từ chuyển chặng đến Việt Nam. Mình sẽ chuyển chặng ở Kuala Lumpur, từ Colombo đi Kuala Lumpur, rồi sau đó là từ Kuala Lumpur đi Việt Nam. Cái vé Kuala Lumpur đi Việt Nam này ấy, sau này khi mà mình đến sân bay Kuala Lumpur thì mình sẽ phải kiểm tra lại lần nữa, bởi vì thông thường thì ở cái điểm đầu này đấy họ sẽ không ghi rõ cụ thể là thông tin cái chuyến bay đấy có chính xác hay không đâu. Mình khi đến sân bay Kuala Lumpur mình sẽ phải kiểm tra lại lần nữa. Những cái bản tin, cái màn hình TV như này
kiểm tra lại xem là cửa nào, vì nhiều khi là người ta sẽ không cho biết cửa chính xác, nên là đừng có tin vào cái vé thứ hai nha. Cái vé thứ hai khi mà đến sân bay chuyển trạng mình vẫn phải kiểm tra. Hầu như đối với mọi người thì khó nhất chính là cửa này, chính là cửa hải quan này. Ví dụ như cái ông hải quan lúc nãy thì ông hỏi mình là mày làm gì ở đây, mày đang sống ở đâu, với lại thế chồng mày đâu. Thì họ hỏi bằng tiếng Anh. Mình biết tiếng Anh thì mình trả lời, nhưng mà khổ cái là nếu mà những người không biết tiếng Anh ấy, những người Việt Nam mình mà mới ra nước ngoài lần đầu ấy, họ sẽ không, mình thường là không biết những cái thông tin đấy, mình sẽ ngớ người, đúng không? Nhưng mà những cái thông tin này nếu mà mình đã chắc rồi, mình thấy là mình không có vấn đề gì về visa hộ chiếu ấy, thì kệ đi, mình cứ giả kiểu những người mà không biết tiếng thì cứ coi như là mình không biết tiếng đi. Ở Trung Quốc ở đây người ta đi vẫn bình thường. Hầu như người Trung Quốc đến đây họ không biết tiếng Anh đâu, họ kệ cứ bình thường. Nếu mà muốn hỏi nữa thì tôi lấy Google dịch ra, dịch cho họ. Thì lúc đó họ, những cái người mà làm hải quan này, thật ra nhiều người họ cũng thấy nản. Bên này là hỏi nản với người Trung Quốc và họ cũng đồng ý cho là họ qua luôn. Bây giờ nhá, mình hướng dẫn về vé này. Vé mình có 2 vé. Mình kiểm tra vé của mình gồm những gì? Thứ nhất là tên có đúng chưa? Tên này, mình thấy chữ đầu tiên là Đỗ Thị Thu Huyền là tên mình. Xong tiếp theo nữa là cái gì? Kuala Lumpur, Colombo, Kuala Lumpur. Đấy, là đến cái địa chỉ này nhá, là xem có đúng không? Cái thứ hai này là cái chữ AK46 này, có phải là chuyến bay của mình không, trên vé đúng không? Rồi ngày này, thời gian này. Chữ time ấy là chính là thời gian, là 22:55, tức là 22 giờ 55 phút là nó sẽ bay. Thì bạn kiểm tra. Tiếp theo sẽ là đến phần ghế ngồi, seat là ghế ngồi. Sau chữ phần gate này. Cái vé máy bay trước hết quan trọng là phần gate. Mình gate, tìm cái từ gate ấy. Gate là số mấy. Thì bây giờ mình nhận được vé máy bay nhá, mình kiểm tra trước hết là tên, tuổi có đúng không. Xong đó, biết hết thông tin rồi thì quan trọng nhất là phần gate, để mình tìm ra cái cửa nào mình đến. Mình phải tìm ra được cửa sân bay, cửa máy bay thì mình mới đến được, đúng không? Bây giờ quan trọng nhất là phần gate, đúng không? Mình có cổng gate là 11 rồi nha. Cái vé máy bay thì nó chia thành 2 phần. Một phần là để cho nhân viên quầy vé họ giữ lại, nhân viên soát vé họ giữ lại một miếng nhỏ ấy, phía bên tay phải là sẽ để mình giữ. Rồi bây giờ mình sẽ đi tìm cửa của mình nhá. Cửa máy bay của mình thì cứ tìm trên bảng thôi. Đây, cửa của mình, gate của mình là 11 này. Bạn nhớ xem các bảng chỉ dẫn nha. Ví dụ như đây phía trước mặt này nhá, là có gate này, gate R6, R7, 6 đến 14, đúng không? 6 đến 14, gate của mình là 11. Thế là 6 đến 14 là có của mình rồi, là có số 11 trong đấy rồi. Từ 6 đến 14, đúng không? Là mình số 11 là mình sẽ đi đường đó. Bây giờ mình cứ đi theo mũi tên. Đi theo mũi tên xong là tìm nhá. Sân bay nào cũng có cái quầy bán hàng như thế này. Tiếng Anh người ta gọi là quầy duty free. Mình đi theo hướng mũi tên để tìm cửa của mình nha. Nhớ nhìn trên các bảng hiệu, bảng ký hiệu, chỉ dẫn. Không biết tiếng Anh thì mình cứ nhìn theo giống ở trong vé của mình thôi. Cái chữ gate ấy là mình cũng nhìn thấy cái chữ gate. Số thì mình thấy là hầu như ở đâu cũng ghi số giống nhau, chứ không có dùng ngôn ngữ đặc biệt. Hầu như là sân bay quốc tế người ta sẽ phải viết bằng số bình thường. Giờ chú ý này, đó, bây giờ đến cửa thì họ lại có thêm những cái bảng mới nhá. Đưa bảng mũi tên sang bên trái này, đúng không? Thì mình xem kỹ, cứ theo cái chỗ nào mà cái cổng chữ gate, số của mình ấy, thì từ 6 đến 14 nó chỉ sang trái. Đó, sang trái này. Là mình cửa 11, đúng không? Mình cứ đi theo cái mũi tên thôi.
Rồi mình đi tiếp này. Thấy chữ Gate 6 đến 14 không? Giờ cứ đi tiếp nhá. Rồi mình tìm xem là cửa của mình ở bên nào. Trong sân bay luôn luôn có ghế ngồi cho bạn. Ghế đấy, ngồi mình chờ bao giờ đến giờ bay ấy. Mình tìm được cửa của mình rồi kia. Cổng cái chữ Gate 10 đến 11. Đó chính là cửa của mình. Đến đó và làm thủ tục. Nhưng hiện tại thì mình đang đến sớm. Bây giờ mới là 9 giờ 5 phút. Chuyến bay của mình bắt đầu bay lúc 10 giờ 55 phút. Người ta sẽ đóng cửa 30 phút trước giờ bay. Tức là 22 giờ 25 phút là người ta sẽ đóng cửa. Thì mình phải đến đây làm thủ tục trước cái giờ đấy nhá. 30 phút trước giờ bay là mình phải đến được cái cửa này rồi. Còn 1 tiếng trước giờ bay của mình là cái quầy đầu tiên mà họ đưa vé cho mình ấy. Cái quầy đấy họ sẽ đóng cửa 1 tiếng trước giờ bay nhá. Nên nếu mà ai có đi ra sân bay ấy, thì nhớ căn giờ để ra trước giờ bay cho chính xác. Không, một số người bạn của mình rất thường xuyên đi bay đi trễ và đến đó thì quầy thủ tục, quầy check in ấy người ta đóng mất rồi là họ không cho mình vào nữa. Không cho mình vào là mình phải mất tiền cái chuyến bay đấy, phải mua vé máy bay khác, rất là phí. Khi để đến cửa này, bạn sẽ nhìn lên trên màn hình nhé. Bạn thấy không? Ví dụ như chuyến của mình có chữ này Air Asia là cái hãng chuyến bay của mình sẽ bay. Ví dụ như ở nhà mình có Vietjet, có Vietnam Airlines thì đây là hãng Air Asia. Cửa số 11. Không, số 11 màu vàng đấy. Rồi có thời gian bay là số 22 giờ 55 này. Cái số hiệu chuyến bay đấy, kiểm tra cho đúng, có đúng với giống với vé của mình không. Xong là sẽ đi đâu? Kuala Lumpur. Mình là đi Kuala Lumpur. Nếu mà mình có đi chuyển chặng đâu đấy thì nhớ chắc chắn địa điểm nha. Họ ghi có cái chữ xanh nổi lên đấy là chữ check in, tức là đang làm thủ tục để phát vé. Thì tức là vẫn trong thời gian họ đang làm thủ tục thôi, nên là vẫn còn sớm. Khi nào họ hiện lên là gate open thì họ bắt đầu cho mình vào phòng. Cho mình vào phòng thì mình sẽ làm một cái kiểm tra ở đây một lần nữa. Dù sao thì trước đây bên này họ sẽ không kiểm tra nhiều đến thế đâu. Bên này bây giờ mình thấy họ kiểm tra gắt gao hơn, họ kiểm tra tới 3 lần, tổng cộng là tới 3 lần lận. Hành lý của mình trải có 3 lần mới vào được đến sân bay. Trước đây thì mình thấy là kiểm tra có 2 lần thôi, giờ thì họ làm gắt gao hơn nhiều sau khi mà họ bị đánh bom ấy. Mình thấy là họ làm cái gì cũng kiểm tra chặt chẽ hơn. Rồi nhá, khi nào mà gate open thì mình bắt đầu được vào phòng. Nhưng mà vào phòng và đợi đến chuyến bay thì mình vẫn thấy là rất dài. Vì chuyến bay của mình sẽ khởi hành lúc 22 giờ 55. Nhưng mà bây giờ mới là 10 giờ thôi. Cửa này họ sẽ đóng lúc 30 phút trước giờ bay. 30 phút trước giờ bay. Wow. Họ sẽ đóng 30 phút trước giờ bay, tức là lúc 22 giờ 25 phút. Mình vẫn còn 25 phút nữa. Mình quyết định là thôi ngồi ngoài đi. Ngồi trong đấy thì cũng không đi đâu được, không làm gì được. Chỉ có đi được vệ sinh thôi, trong đó sẽ có phòng vệ sinh. Nhưng mà cũng sẽ không ăn uống được, không có đi lại thoải mái được. Ở ngoài này thì mình vẫn còn có thể mua đồ ăn, vẫn còn mua đồ uống và đi loanh quanh được nhiều hơn. Dành cho những ai mà đi ra nước ngoài mà không biết tiếng Anh nhé, thì muốn đi tìm nhà vệ sinh ấy, thì nhà vệ sinh người ta sẽ không ghi nhiều đâu, thì người ta sẽ làm cái biển hiệu như này thôi. Thì mình thấy là có hình người đàn ông này, người mà có hình tam giác ở giữa, tức là một cô gái mặc váy ấy, tức là dành cho phụ nữ. Và cái người mà có cái bánh xe như này là dành cho người tàn tật. Thì đây là cái khu dành cho khu vực vệ sinh. Mọi người xem nhé.
Khi mà đến sát giờ bay rồi ấy, người ta sẽ có một cái bảng thông báo màu đỏ chữ final call, nhưng mà họ sẽ dùng chữ màu đỏ để cảnh báo mình là sắp đến giờ, sắp nút rồi, nhanh nhanh lên. Tức là khi mà nhìn thấy chữ đỏ là mình phải chạy nhanh lên nhá, chỉ còn vài phút nữa thôi người ta sẽ đóng cửa. Nhưng mà yên tâm, thực ra thì người ta cũng cứ theo khung giờ thôi, người ta chỉ biết như thế này để nhắc mình là nhanh chóng lên đến cửa để làm thủ tục thôi. Đến cửa này thì họ sẽ kiểm tra kỹ hơn, họ bắt tháo giày ra, họ sẽ phải tháo đồng hồ, điện thoại, và nếu mà có laptop ấy thì cũng phải để ra để cho người ta kiểm tra. Rồi sau đó thì mình sẽ đi vào trong cửa kiểm tra vé, thì họ sẽ đè vé và đưa lại cho bạn cái thẻ vé của bạn, và họ giữ phần khống vé. Họ sẽ kiểm tra passport của người vé của bạn, khống vé. Đến phần này thì điểm tiếp theo bạn quan tâm chính là chữ seat, tức là số ghế của bạn. Mình vào đến đây rồi mình sẽ không cần quan tâm đến cái khác nữa. Đến chuyến bay rồi này, đến tên rồi, đến giờ, đến ngày rồi, mình không cần phải quan tâm nữa, chỉ cần quan tâm đến số ghế của mình thôi. Mình có số là 26B, tức là cái ghế của mình là vị trí hàng 26, ghế B và hàng 26. Thì lúc mình lên sân bay, lên trên tàu bay thì mình sẽ kiểm tra nhé và tìm đúng ghế của mình. Bây giờ mình gần như là người cuối cùng đi vào trong chuyến bay này. Nhưng mà đấy, bạn thấy không? Đi vào đây vẫn còn phải xếp hàng đợi. Nên là thế giờ mình có quá nhiều kinh nghiệm là phải vào đợi rồi, nên mình cứ từ từ thôi, chẳng sao cả. Chỉ là mình không có đến quá muộn trước khi mà cửa tàu cửa loading là họ đóng thôi. Chứ còn trong thời gian quy định thì mình cũng chẳng sao hết, cứ đến giờ mình vào. Rồi nha, bây giờ mình sẽ đi vào trong và tìm số ghế của mình. Nhân viên ở trên máy bay họ cũng sẽ hướng dẫn cho mình và chỉ cho mình hướng đến ghế của mình thôi. Nhưng mà mình tìm gì cũng được. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tìm ghế. Good evening. Good evening. Alright. I'm going to Vietnam. Hello there. Hello. Very, very good evening. Thật may là chuyến này không có business class. And your cabin crew just looking after your safety and your effect weather Guangzhou forecasted fine weather with a calm temperature of 28 degrees centigrade. The moment we are still awaiting others joining us and the final documentation needed for this flight. In the meantime, let's see the election generators of the flight. 就后面今天没吃到的，就后面晚还没吃东西，董东说他这个蛋给我吃的了。 Flight update. Any assistance needed, please don't. Đây, ông trong suốt ngày cằn nhằn của mình đây. Hôm nay là sinh nhật tôi đấy ông ạ. Chuyến bay này khá là thoải mái, bởi vì lên cái là đã có nhà rất là rộn ràng như thế này rồi. Các chuyến bay khác thì là thường là không có, rất là yên tĩnh. Nhưng có một điều này, chuyến bay của này của mình không được sạch sẽ cho lắm, toàn rác thôi. Cái đội ngũ dọn dẹp của họ không có đi kiểm tra hết. Mình thôi chấp nhận vậy, đang đi cái hãng rẻ mà Air Asia, hãng rẻ tiền nên là ta phải chấp nhận thôi. Đấy, mình ngồi ở đây cũng được gần 10 phút rồi. Chuyến bay của mình sẽ bắt đầu vào lúc 11 giờ 55 phút. Once again, ladies and gentlemen, this is your flight AK46 bound for Kuala Lumpur, Malaysia. Please be seated with your bag fastened, mobile phones, electronic devices has to be switched off. All ground personnel kindly leave this aircraft as we are ready for departure. Các bạn nghe thông báo không? Họ vừa báo là bây giờ chuyến bay chuẩn bị đi đấy.
Thì bây giờ yêu cầu mọi người là cài dây an toàn, tắt tất cả các thiết bị di động như điện thoại, iPad, tất cả mọi thứ đều tắt đi để chuẩn bị cho việc cất cánh. Nên là các bạn yên tâm nha, dù thế nào chăng nữa thì chuyến bay cũng phải đợi đúng 11 giờ 55 thì mới đi được. Nên từ giờ đến lúc đó sẽ còn 6-7 phút nữa. Đấy, mình sẽ chuẩn bị. Vẫn còn tiếp tục quay phim. Lên máy bay thì phần trước ghế của các bạn sẽ có 2 dòng chữ. Luôn thắt dây an toàn khi ngồi này. Dòng thứ hai bên này có nghĩa là áo phao thì ở phía dưới ghế của các bạn. Nếu trong trường hợp khẩn cấp thì mình sẽ cúi xuống phía dưới ghế của mình và áo phao ở dưới đó. Nếu mà không có phải khẩn cấp mà mình lôi ra thì mình sẽ bị phạt đấy. Nên là đừng có dại mà nghịch vào nha.